Đăng ký kênh để nhanh chóng nhận được thông báo về video mới nhất và nhanh nhất. Show tống nghệ, lớn lên thành người của Vương Tuấn Khải, Lưu Hạo Nhiên sắp bắt đầu ghi hình, điểm dừng đầu tiên là Thành Đô và điểm dừng thứ hai là Côn Minh. Vương Tuấn Khải luôn rất tập trung khi đọc sách, đã từng đọc Nguồn gốc của loài người trên phim trường. Phim điện ảnh mà cậu ấy hợp tác cùng Mã Tư Thuần có khả năng cao sẽ trở thành Hắc Mã sang năm, xác suất đoạt giải rất lớn. Vương Tuấn Khải, Vương Nhất Bác, Trương Nghệ Hưng, Ngô Lỗi, Quan Hiểu Đồng sẽ cùng đóng phim dâng tặng. Không thể không nói Vương Tuấn Khải càng lớn càng đẹp, mà ngoại hình cũng rất xuất sắc, cũng rất cao, cho nên ở phương diện phim ảnh vẫn rất có ưu thế. Cậu ấy quả thật chưa từng phẫu thuật thẩm mỹ. Vừa qua đài Hồ Nam đã ra thông báo chính về concert giao thừa sẽ có Vương Tuấn Khải và Vương Nhất Bác cùng tham gia, để có vé vào nơi biểu diễn cổ vũ cho thần tượng. Hai fandom đã thi nhau bỏ phiếu một cách quyết liệt, tuy nhiên, từ tình hình hiện tại có thể thấy Vương Tuấn Khải vẫn thua Vương Nhất Bác. Không ít fan của trưởng nhóm TF Boy bày tỏ dù họ có lòng nhưng không đủ sức, đã rất kiên trì bỏ phiếu nhưng mãi không thắng nổi. Nhiều cư dân mạng cho rằng fandom Vương Tuấn Khải đấu không lại nhà Vương Nhất Bác cũng là chuyện thường tình, vì bộ ba TF Boy đã ra mắt quá lâu, độ nổi tiếng cũng bắt đầu hạ nhiệt. Người hâm mộ không còn nhiệt huyết như fandom nghệ sĩ mới nổi nữa. Stylist hợp tác lâu dài với Dương Mịch, hiện tại có quan hệ rất tốt với Ngô Tuyên Nghi, lễ phục cũng sẽ mượn cho Ngô Tuyên Nghi trước. Phía Dương Mịch rất khó chịu vì gần đây bị Ngô Tuyên Nghi đạp rất nhiều. Mà gần đây fan Dương Mịch lại bắt đầu biểu hiện thái độ không hài lòng với nhà tạo mẫu Khương Thành Hạo, nguyên nhân thì vẫn như trước kia. Vì Khương Thành Hạo không mượn được lễ phục cao cấp cho Dương Mịch, bây giờ Weibo của studio Dương Mịch và Weibo của Khương Thành Hạo rất sôi động. Fan chỉ hận không thể tự liên hệ mượn lễ phục cho Dương Mịch, sự việc này đối với fan Dương Mịch có chút đặc biệt. Bởi vì fan nhà khác dù có không hài lòng tạo hình của idol cũng chỉ xé phòng làm việc, rất ít khi xé sang stylist, vậy tại sao fan Dương Mịch lại xé lây sang stylist? Hơn nữa không biết từ lúc nào lễ phục cao cấp lại trở nên quan trọng trong mắt fan, có lẽ là vì mặt mũi, địa vị đi. Mắt thấy idol khác đều mặc lễ phục sang trọng còn idol mình mặc đồ bình thường, trong lòng không khỏi tức giận. Nhưng thực tế cảm nhận cá nhân của tôi cho rằng lễ phục cao cấp không hẳn chứng minh được điều gì. Rất nhiều người qua đường cơ bản không phân biệt được độ cao cấp, họ chỉ cảm quan thấy đẹp hay xấu. Hơn nữa trước khi Dương Mịch chấm dứt hợp đồng với thương hiệu kia, cô ấy cũng mặc rất nhiều lễ phục cao cấp. Nếu chỉ dựa vào lễ phục để nhận định địa vị của cô ấy thì quá qua loa rồi. Hiện tại một trong những nữ diễn viên được giới tạp chí công nhận nhất là Dương Mịch. Vì cô ấy có kinh nghiệm biết tạo dáng, chụp tốn ít thời gian mà hiệu quả lại cao. Việc Dương Mịch cứng rắn với cư dân mạng không phải lần đầu. Trước kia cô ấy hot lên nhờ Hắc Hồng thu về không ít fan, bởi vậy hiện tại có không ít nghệ sĩ vẫn muốn học theo con đường của Dương Mịch. Tuy nhiên người thành công lại cực ít. Dương Mịch có một năng lực, đó là khiến người ghét mình phải thay đổi suy nghĩ về mình. Có một nghệ sĩ sau khi hợp tác cùng cô ấy vẫn luôn khen ngợi cô ấy mỗi khi nhắc tới, cho dù 2 năm không liên hệ. Cô ấy hợp tác cùng Triệu Vi được Triệu Vi giới thiệu cho không ít mối quan hệ với bên sản xuất phim, ở phương diện đầu tư thì Triệu Vi rất giỏi. Dương Mịch hiện đang lấy lòng Triệu Vi, để được Triệu Vi dẫn dắt đầu tư, trong giới hai người cũng liên kết lại đối phó các tiểu hoa sau 85. Dương Mịch có cả hàng tồn phim cổ trang lẫn hiện đại, nhưng cô vẫn tương đối coi trọng phim hiện đại và điện ảnh. Hiện tại cô đang đàm phán tài nguyên điện ảnh, thành viên chế tác không tệ, đang suy nghĩ. Sau đó quay bổ sung cho Cảm ơn bác sĩ, và tham gia một vài hoạt động cuối năm, đây là hành trình cơ bản của cô. Trong đêm hội Cosmo vừa qua có người bắt được khoảng khắc Dương Mịch muốn mời Đường Yên lên chụp ảnh chung nhưng lại bị từ chối. Dương Mịch và Đường Yên hai người từng là chị em tốt nhưng sau đó quan hệ rạn nứt, đã phân rõ giới hạn với nhau. Người bình thường còn có mâu thuẫn không chơi với nhau nữa là những người trong giới giải trí bị ràng buộc bởi lợi ích. Nói về mặt tài nguyên thương mại thì Dương Mịch lấn át hẳn Đường Yên, về mảng thời trang thì Đường Yên phát triển thuận lợi hơn chút. Tại sự kiện Tinh Quang Đại Thưởng ngày 20 tháng 12, Triệu Lệ Dĩnh, Lý Hiện, Dương Mịch và Ngô Diệc Phàm ngồi cùng nhau, mà Dương Mịch, Lý Hiện và Ngô Diệc Phàm tương tác với nhau rất thường xuyên. Triệu Lệ Dĩnh ở bên cạnh bị phớt lờ ngồi lẻ loi nên bị nhiều người nói Dương Mịch cô lập Triệu Lệ Dĩnh. Thật ra Triệu Lệ Dĩnh luôn thích kiểu một mình làm tất cả. Cô ấy vốn không giao tiếp quá nhiều với những người trong ngành, ngược lại, Dương Mịch đối lập với cô ấy, là người dễ hòa hợp và gần gũi. Chỉ cần địa vị không quá thấp, lại chưa từng trở mặt với cô ấy thì sẽ tương tác thân thiện với đối phương, đến nỗi câu nói, Dương Mịch cô lập Triệu Lệ Dĩnh, là do đối thủ của hai người tạo ra. Hiện tại rất nhiều người muốn châm ngòi mối quan hệ giữa Dương Mịch và Triệu Lệ Dĩnh, suy cho cùng thì trên bề mặt của sao nữ trong giới showbiz hiện nay. Chỉ có kéo hai tiểu hoa 85 này xuống dưới thì những người khác mới có cơ hội trèo lên cao.
Lăng Điện Hạ do Tiêu Chiến, Vương Đại Lục, Lý Thấm đóng chính thật vất vả mới được phát sóng, phía phim thiếu chút nữa không thể hoàn vốn, sẽ không làm tiếp phần 2. Tencent tính toán đem bộ Đấu La Đại Lục phát hành mở rộng ra các nước, không chỉ giới hạn ở Hàn Quốc, bán cho các nước có thể thu hồi được không ít vốn. Dư Sinh sẽ không phát sóng trong năm nay, Đấu La Đại Lục cũng vậy, Tiêu Chiến sẽ tham gia đêm hội mừng năm mới của Đài Đông Phương. Những hợp đồng thương mại của Tiêu Chiến đều được ký tiếp theo còn ký thêm thương vụ mới, cậu ấy đã gia hạn nhiều đại ngôn sau khi hết hạn. Còn có thêm đại ngôn mới được ký. Tencent không để ý đến phong ba chống lại Tiêu Chiến, tận lực nâng đỡ là vì nhìn trúng nhiệt độ và lưu lượng của cậu ấy. Hai bộ phim Dư Sinh và Đấu La Đại Lục khi phát sóng đều sẽ được Tencent trắng trợn marketing bằng cách lợi dụng người hâm mộ của Tiêu Chiến để kiếm lời. Vì tăng nhiệt độ của phim, quãng đời còn lại xin chỉ giáo nhiều hơn, Tencent còn cố ý an bài để hai người cùng sân khấu. Mà mối quan hệ của Dương Tử và Tiêu Chiến không tồi, ngày đầu vào đoàn phim đã rất hòa hợp, kết hợp với màn song ca vừa qua trong Tinh Quang Đại Thưởng, tin rằng bộ phim này khi phát sóng sẽ bùng nổ. Đấu La Đại Lục có thể chiếu muộn hơn chút so với dự kiến trước đây, vì Cụt hiện đang bàn hợp tác với CCTV và sẽ phát sóng một số bộ phim truyền hình của Cụt trên CCTV. Đấu La Đại Lục có trong danh sách nên đang đợi cơ hội, có thể bộ phim này sẽ tạm định phát sóng trên CCTV 8 vào quý 1 năm 2021. Bộ phim Vương Bài do Hoàng Cảnh Du và Tiêu Chiến đóng chính là hạng mục đầu tư cực lớn của Iki, chi phí sản xuất khoảng 300 triệu. Sau khi quay xong, Vương Bài Tiêu Chiến đã tiếp xúc kịch bản mới, đoàn đội không muốn để cậu ấy tiếp tục nhận kịch bản thanh xuân. Muốn giúp cậu ấy từng bước truyền hình, bộ phim tiếp theo của Tiêu Chiến sẽ là bộ Chu Nhan, hợp tác với Nhậm Mẫn, đạo diễn Tưởng Gia Tuấn. Thời gian bấm máy bắt đầu vào giữa tháng 3 năm 2021, Tiêu Chiến trước khi đóng phim Chu Nhan còn một bộ phim chính kịch Đại Quyết Chiến, cậu ấy cũng sẽ tham gia đêm chung kết Masked Singer. Chiều ngày 25 tháng 12, một số cư dân mạng đã đăng tải một đoạn video với nội dung những ngôi sao bị cư dân mạng bình chọn là nghệ sĩ mà họ ghét nhất, trong đó Tiêu Chiến lọt top với thứ hạng dẫn đầu khiến dư luận bàn luận sôi nổi. Theo cuộc khảo sát như video tiết lộ, cứ hỏi 1-2 người thì có một người ghét Tiêu Chiến. Thứ hạng tiếp theo có Trương Đại Đại, Quách Kính Minh và Thái Từ Khôn. Tiêu Chiến gia nhập giới giải trí đã hơn 4 năm nhưng phải nhờ đến bộ phim với đề tài đam mỹ Trần Tình Lệnh phát sóng vào năm 2019 thì anh chàng mới trở nên nổi tiếng. Thế nhưng kể từ tháng 2 năm nay, vì bất mãn một bài viết có nội dung lệch lạc giới tính của thần tượng khiến fan Tiêu Chiến report báo cáo, làm sập hoàn toàn trang AO3 tại Trung Quốc. Điều này làm cư dân mạng hết sức phẫn nộ và quay lưng chống đối anh chàng, họ cũng đặt tên cho chuyện này là sự cố 227, từ con cưng của giới giải trí. Bỗng chốc Tiêu Chiến trở thành kẻ thù của toàn mạng xã hội, bị dư luận ra sức tẩy chay, tiếp đến là hàng loạt những rắc rối từ fan Tiêu Chiến gây ra khiến khán giả ngày càng ác cảm nam minh tinh. Đã hơn 6 tháng trôi qua kể từ sự cố 227, Tiêu Chiến vẫn chưa thể trở lại công việc bình thường như trước, dù rằng anh chàng luôn nhận được sự ủng hộ nồng nhiệt từ dàn fan hâm mộ. Nhưng với lượng anti-fan cũng khủng chẳng kém, luôn quyết tâm chặn đứng cơ hội trở lại của nam minh tinh, đa số những hoạt động, sự kiện mà Tiêu Chiến chuẩn bị hay đang tham gia đều bị anti-fan chống phá, báo cáo. Thế nên, với bảng xếp hạng này cũng đã thể hiện phần nào đó chính xác về tình hình mà Tiêu Chiến đã đối mặt trong suốt một năm vừa qua. Sáng ngày 27 tháng 12, Daewoo Entertainment đưa ra thông báo cho biết Vương Nhất Bác đã bị một kẻ nạc danh bảo án ác ý với cảnh sát. Sáng sớm ngày 28 tháng 12, Văn phòng Công an thành phố Bắc Kinh đã ra thông báo cho biết đã tìm ra được người bảo án giả và người này có tiền sử bệnh tâm thần. Đêm 26 tháng 12, trong lúc Vương Nhất Bác đang nghỉ ngơi tại Hoành Điếm thì bị một người nạc danh bảo án giả. Cảnh sát ngay sau khi nhận được tin báo nạc danh liền đến hiện trường để điều tra. Vương Nhất Bác tích cực hợp tác làm rõ vụ việc, ngay sau đó, anh chàng được trả lại sự trong sạch, chứng minh vô tội. Hiện tại, phía công ty Daewoo đã giao cho công ty Luật Tinh quyền Bắc Kinh toàn quyền xử lý vấn đề này, đồng thời liên lạc được với các cơ quan an ninh công cộng. Xác định người đã báo cáo tin giả cho công an càng sớm càng tốt, kiên quyết truy tố trách nhiệm với những người có hành vi vi phạm pháp luật. Vào sáng sớm ngày 28 tháng 12, Văn phòng Công an thành phố Bắc Kinh đã đưa ra một báo cáo của cảnh sát cho biết cảnh sát đã tìm thấy người cung cấp thông tin giả về Vương Nhất Bác là nữ tên Hình XX, 31 tuổi, hiện đang ở Bắc Kinh. Người này đã thú nhận là bảo án giả với cảnh sát. Sau khi điều tra, Hình XX có tiền sử bệnh tâm thần và cảnh sát sẽ xử lý theo các quy định liên quan của pháp luật Trung Quốc và nhắc nhở mọi người. Tung tin đồn thất thiệt, nói dối báo an với công an thì phải chịu trách nhiệm trước pháp luật. Công an Nhân dân nỗ lực hết mình để duy trì ổn định xã hội, tạo môi trường xã hội hài hòa, bình yên.
Được biết, đời sống của Vương Nhất Bác từ trước đó đã liên tục bị làm phiền, gây xáo trộn không những bởi fan cuồng mà còn bởi bộ phận anti-fan, mỗi người có quyền thích hoặc không thích ai đó. Song hành động phải luôn có chừng mực khuôn khổ, sự việc lần này tạo nên làn sóng phẫn nộ từ cư dân mạng. Nhiều người lên tiếng bảo vệ Vương Nhất Bác nói riêng và yêu cầu tôn trọng tới các nghệ sĩ nói chung.